Cũng khá là lâu rồi thì không biết cái dự án bán cá viên chiên ngoài công viên của hai đứa em tiến triển tới đâu rồi. Đừng có nhắc nữa anh ơi, chán muốn chết. Đó, thấy chưa, em nói rồi, buôn bán đâu có dễ đâu. Trước khi chị muốn bán cái món gì á là phải làm cho gia đình ăn, rồi họ đóng góp ý kiến. Nếu ngon á mình hãy đem đi bán. Đúng rồi, sau bữa đó về em mới làm cho bạn trai em ăn thử. Bạn gái em ăn thử, rồi nó cũng khen ngon. Rồi em tin đó hả? Không, mấy lời con gái nói sao mà mình tin được. Đúng. Sau đó em mới mang về cho cha em ăn thử. Cha anh Hồng phát một câu xanh gờn. Gì hả? Đừng có bán, lỗ chết. Hả? Vậy là xong, mẹ em đục vốn ngay lập tức ăn. Anh cũng nóng gì á, lên kênh của em tham khảo nè. Tại vì kênh của em chuyên về ẩm thực mà. Đúng rồi đó, cái việc nấu ăn nó rất là quan trọng. Mấy em đừng có thấy bây giờ thời hiện đại rồi thì xem nhẹ cái công việc đó. Nói cho nghe nè, dù ăn ở nhà hàng 1.000 sao hay là bào ngư di cá cũng không có ngon bằng cái bữa cơm gia đình đâu. Anh Vinh nói đúng rồi đó. Sau này lớn lên mình chỉ cưới những người phụ nữ biết nấu ăn thôi. Đàn ông biết nấu ăn hay không không quan trọng, không quan trọng, không quan trọng. Sai. Đàn ông cũng phải biết nấu ăn nữa, nói cho biết gì đó. Với lại mấy em có biết cái khung cảnh trong mắt người đàn ông đẹp nhất là khung cảnh gì không? Chỉ cần tiền, tiền, tiền. Mấy đứa coi bán hàng đa cấp hơi nhiều rồi đó. Cái khung cảnh đẹp nhất trong mắt người đàn ông đó chính là cái hình ảnh người phụ nữ làm việc ở trong bếp á. Có đúng không hả các anh chị phụ huynh? Nếu đúng á, thì hãy cho thằng em út này một like với một subscribe nha. Còn con trai cũng phải học nấu ăn nữa. Con trai biết nấu ăn làm gì anh? Còn nhỏ nè, mẹ nấu cho ăn, lớn lên cứ vợ về vợ nấu cho ăn, đúng không các bạn? Nói vậy thôi, chứ mày cũng phải biết nấu ăn chứ. Đâu phải lúc nào vợ mày cũng bên cạnh mày đâu. Đúng rồi đó, chứ giờ nói cho nghe nè. Ví dụ như nữa sau này á, mình đi làm ăn xa hay là mình đi học đại học, mình ở nhà trọ, ai nấu cho em ăn? Em cũng phải biết vài món để tự lo cho bản thân chứ, đúng không? Vậy hôm nay mình quay về cái series ẩm thực đúng không anh? Đúng. Vậy cái món ăn của mình được làm từ nguyên liệu gì anh? Có quy định gì không? Tự do đi. Nấu cái gì đó nấu. Chuẩn bị nguyên liệu đi. One hour later. Rồi em về nè anh ơi. Anh ơi. Anh Vinh. Nè nè. Dạ. Dạ đồ của em mua nhà anh cô tí gửi lần trước rồi. À rồi chia đội nhau đi. Tự bắt. Tự chia. Đây ba bạn nha. Sao đội này có con Dương Vũ Thanh chung nữa rồi. Em cũng 3 người luôn. Rồi 4 người. Thì ở trên tay của anh đã vẽ ra 3 cái hình trên 3 cái lá phiếu này. Thì nhiệm vụ của mấy em là đại diện ra từng bạn lên bốc thăm từng cái lá phiếu. Ở trong này có cái hình gì thì em sẽ suy nghĩ ra làm cái bánh có hình giống vậy. Ok không? Ok anh ơi. Em bốc thăm đầu tiên đi. Đây, em cút lá này. Thảo. Từ từ. Hình tam giác. Tam giác, tam giác. Hình tròn. Vuông các bạn ơi. Rồi đi lại bắt bàn làm đi. Ok. Làm cái gì vậy Phương? Em đang suy nghĩ nè. Tiểu Phương thì có kênh ẩm thực, còn chị Thảo đang có cái dự án bán bánh. Chắc hai người nghiên cứu nhiều rồi. Có biết cái loại bánh là hình tam giác không vậy? Chị biết bánh hot dog hình tam giác mà hồi đó giờ chưa làm nên không có biết. Phương biết làm không? Em biết sơ sơ à, nhưng mà cái bánh đó khó dữ lắm. Mình kiếm bánh nào dễ dễ hơn đi. Hay mình làm hoành thánh đi, cái bánh đó hình tam giác á. Hoàng Thánh với ẹt làm à, em sợ anh Vinh đánh giá không có cao thôi. À, em nhớ rồi. Hôm bữa em có tham khảo thì cái bánh xếp định quay cho kênh em nhưng mà không có thời gian. Bây giờ mình lấy ý tưởng ra đi. Chị nhớ bánh xếp là nửa hình tròn, đâu phải hình tam giác đâu. Cái đó dễ mà, mình muốn bánh hình gì thì mình tạo hình đó thôi. Được á, vậy bây giờ mấy chị em mình chốt bánh này ha. Thôi đi ra đẳng lấy nguyên liệu nè. Không. Ở trong cái team này mày là đứa nghiên cứu nhiều về bánh nhất. Vậy mày có biết cái bánh nào hình tròn mà ngon không? Bánh hình tròn hả? Thiếu gì? Bánh tai heo, bánh xèo, bánh bèo nè. Mày làm bánh nào? Bánh bèo cũng hợp với mày đó. Mà mày có biết làm không? Thì tất nhiên là... Không rồi. Làm đi. Gì cha, vậy cũng nói nữa. Hay là mình làm bánh mì đi mấy anh? Bánh mì được á. Tao có ý tưởng rồi nè, bây giờ đi lấy nguyên liệu đi. Ok mày. Cái bánh nào mà có hình vuông ta? Bánh hình vuông hả? Thì có bánh chưng, bánh trung thu, sandwich với là bánh phu thê nè. Vậy team mình làm bánh phu thê đi. Hai đứa muốn làm bánh phu thê á, thì về nhà làm đi. Còn cái chủ đề lần này của tụi mình á là món ăn đường phố. Những cái bánh mà hai đứa liệt kê nãy giờ á, nó khó làm lắm. Em biết cái bánh này làm y hệt như bánh kim bắp luôn nào. Có phải là món cơm nắm chiên giòn không? Cái gì? Cơm chó chiên giòn hả? Cơm nắm chiên giòn. Ẩn xíu làm gì căng chứ hả? Cơm nắm chiên giòn mà mình nghe lộn thành cơm chó chiên giòn các bạn ơi. Ngồi đó làm gì nữa, đi lấy nguyên liệu nè.
Nguyên liệu tụi mình chuẩn bị gồm bột mì, bột gạo với lại 2 quả trứng gà để mà làm giò bánh. Còn phần nhân thì mình sẽ dùng thịt bằm, cà rốt, củ hành, củ sắn và hành tím nha. Ngoài ra còn có nấm cô và nấm mèo nha các bạn. Cuối cùng là gia vị. Đầu tiên á, thì mình sẽ làm giò bánh trước. Chị Thảo ơi, đổ bột giùm em đi. Rồi đưa 2 cái trứng đen đập cho Phương. Nè anh Đại. Mình sẽ trộn 250g bột mì với lại 50g bột gạo lại với nhau nha các bạn. Trứng cưng đánh xong chưa Đại, đưa đây chị đổ vô luôn nè. Xong rồi nè chị Hảo ơi. Đây để em đeo bao tay vô trộn bột. Rồi trộn đều lên đi Phương. Bột còn hơi ít thì chị Hảo đem để vô. Rồi, để Rồi vô được đây. rồi Đại, được rồi. Rồi ok đó. Nãy giờ mình chưa để muối đúng không chị Thảo? Đúng rồi, Đây để em để cho. muỗng thôi nha. Đưa đây đến để cho. Nhìn mọc hỏi nè. Gãi như vậy nó mới chuyên nghiệp. Chị Thảo, coi lao cái bàn giùm em nha. Phương, đổ muối vô đi. Anh đi đâu vậy? Anh đi lấy cái bếp để hồi nó xào nhân. Nguyên liệu làm bánh của tụi mình lần này cũng rất là đơn giản. Chỉ cần bột mì, men nở với lại sữa tươi. Bơ, muối và đường. Bước đầu tiên mình sẽ trộn đường, sữa tươi, men nở lại với nhau. Rồi sau đó sẽ đun nóng. Tiên đổ sữa ra giùm anh đi. Nè. Quang đi ghim điện giùm tao đi mày. Ok mày. Rồi đi. Em đổ sữa xong rồi nè, để đường đi Hồng ơi. Quang sẵn đó đổ bột ra giùm tao luôn đi. Để tao làm cho. Ok. Sau khi khuấy đều hỗn hợp sữa và men thì mình sẽ đổ qua bột bánh mì, nhồi cho thiệt là đều. Sau đó sẽ đi ủ khoảng 1 tiếng cho bột nó lên men. Bột này Ngọc. Quang ơi, chuẩn bị cái màng bọc thực phẩm đi nha. Nhồi xong là bọc lại luôn á. Làm cho. Nặng lên. Tao với mày. Có bếp này chị Hảo ơi. Có chuyện gì làm không đưa đây làm tiếp cho. Thôi, chị không dám nhờ mày chuyện gì nữa đâu. Nhồi bột nè, anh Đại làm được nè. Hai chị mình làm nhân. Rồi, nhờ bộ đi Đại. Nhồi bột chia cho mỗi tay không. Đóng cách không chịu làm. Ủa, mày làm gì vậy? Người thành công luôn có lối đi riêng. Ủa, con đi đâu vậy Đại? Em đi đâu kệ em. Miễn sao có cục bột hồi nói cho chị làm giỏ bánh được rồi. Không chứ Đại. Xong rồi. Sau 1 tiếng ủ, bột của mình cũng đã lên men rồi nè các bạn. Giờ mình nặn sao đây mấy anh? Tao thấy cái cục bột này nó tròn sẵn rồi nè. Giờ mình sửa lại chút xíu nhìn cho nó đẹp. Rồi đem vô chậu nướng. Đúng yêu cầu của anh Vinh luôn. Công nhận bữa nay là bánh khỏe thì chứ. Bộ mày muốn tim mình hẹn chót hả Quang? Nghĩ sao lấy cục bột dày mà đem đi nướng? Đúng là cái hàng mập địch, không có chút xíu sáng tạo mà. Thằng Hùng nói đúng rồi đó. Làm là phải đẹp. Bây giờ mình sẽ lấy cái cục bột này nặn thành những cái viên nhỏ nhỏ như vậy nè. Rồi ghép nó lại với nhau. Bây giờ tao nặn trước một cục rồi bay làm theo nha. Đây nè. Đeo bao Kêu tay cục vô. nhỏ như vậy. Đó, dò lại. Nè ra nè. À dễ mà. Gọi làm theo đi. Rồi. Từ từ. Rồi tròn tròn á Tiên. Xong một cục nữa. Làm gì nhìn tao với Hùng? Im lặng đi, đừng động đậy. Đừng làm tôi sợ nha mày. Mày hả bội? Con mũi chà bá luôn. Làm sao có đập thì đập nhẹ thôi mày. Đau lắm rồi đó. Như vậy được chưa Ngọc? Được rồi đó, bỏ dẻ đi. Dạ. Tao thấy mình làm cũng sắp xong rồi đó. Mày chọn lấy khay nướng với bạc với lại dầu ăn ra đây đi. Ok mày luôn. Rồi. Rồi để bên đây nè. Rồi đó mày. Rồi, để tao đem đi nướng cho. Vậy mình ở đây dọn dẹp mấy cái này đi. Ok. Rồi em nướng bánh thôi. Đây đây. Cái bánh này thì mình sẽ nướng ở 150 độ nha các bạn. Trong 40 phút. Ok. Cục bột em nhồi xong rồi nè chị Hảo ơi. Tiếp theo mình làm gì nữa? Cưng bỏ cục bột vô tô giùm chị. Sau đó dùng màng bọc thực phẩm chùm lại rồi đem đi phơi nắng 30 phút. Để em cắt nhỏ mấy củ này ra để hồi xào nhân. Ok nè Phương. Dạ.
hạt lựu xong hết để chị Thảo. Bây giờ bắt chảo lên xào đi. Ok. Rồi ổ điện tới nè chị Hảo ơi. Rồi để em ghim vô. Lâu lắm rồi mới quay lại chủ đề nấu ăn. Sẵn bữa nay có dịp lôi cái bếp mini của anh Vinh ra xài thử. Công nhận vừa tiện lợi còn dễ thương nữa. Mấy bạn cấp 2, cấp 3 mà yêu thích nấu ăn á, hãy mua bộ này về để mà trải nghiệm thử nha. Bạn nào muốn mua hãy lên shop tonythoi.vn để mua ủng hộ anh Vinh. Dạo này có nhiều thành phần giả mạo shop anh Vinh dữ lắm các bạn. Các bạn đừng có lên Google tìm kiếm nha. Nếu các bạn muốn mua hãy lên Thanh Công Cụ rồi gõ cái dòng chữ này là thành công nha. Rồi đi chị đổ dầu vô. Này Rồi chị Thảo. đem mặt lên cho. Do rau củ nó mau chín cho nên mình sẽ cho thịt vô xào trước nha. Em thấy thịt chín rồi đó, để em để rau củ vô cho. Bước cuối cùng là nêm nếm gia vị. Đại đưa đây chị làm cho, con ra ngoài lấy bột đây chút mình làm. Rồi đem lấy cho. Nè, để em để vô cho. Rồi vậy được rồi đó. Để em bỏ vô miếng tiêu cho nó thơm. Rồi. Bột tới nè. Trời ơi, đi từ xa là nghe thơm rồi đó. Giờ chị đổ nó ra ngoài dĩa đi cho nó nguội rồi mình gói bánh nè. Ok. Đổ cái đi chị Rồi. Thảo. Xong, đeo bao tay vô gói bánh nè mấy đứa. Dạ. Theo như kinh nghiệm của em á, thì muốn cho vỏ bánh nó đều thì đầu tiên mình phải dò thành viên tròn trước cái đã, sau đó cán mỏng nó ra. Rồi để em đi dẹp bớt đồ cho nó trống nè. Một cái này được chứ Phương? Dạ, vậy là được rồi đó. Bự bự thêm tí nữa đi chị. Rồi, ok. Rồi, giờ thiệt là tròn luôn nè. Xong rồi, cán ra. Đây chị cán lẹ đi cho em cán nữa. Từ từ. Để mấy muỗng cho Phương. Một muỗng hả anh ơi? Rồi. Rồi, để chị cán cái vỏ bánh tiếp theo. Bước tiếp theo thì mình sẽ dùng dao cắt cái bánh thành hình tam giác, sau đó gấp cái viền bánh lại. Xong, hai đứa thấy cái bánh của chị đẹp chưa? Dạ. Cuộc thi này mình làm bánh hình tam giác mà chị Hảo. Sao chị làm hình trái chuối luôn rồi? Cha mẹ chị không cho chú làm ăn là đúng rồi. Với cái thẩm mỹ này mà hợp tác với anh Hùng nữa, kiểu gì cũng phá sản à. Có gì đâu, lạc đề thì mình làm lại. Còn bánh này lát chiên lên ăn, khỏi chấm điểm. Thôi làm nhanh đi bà ơi. Sao? Bước cuối cùng là chiên bánh. Đại lấy cái chảo đi. Rồi đem đi cho. Dầu sôi kẹp Phương, để bánh vô chiên đi. Dạ. Em lót sẵn miếng giấy này nè. Chừng nào chị chiên xong bỏ qua đây cho nó thấm dầu nha. Ok. Rồi chiên đi. Chảo cái chừng nó khét nha chị Hảo. Quá đẹp luôn rồi Phương ơi. Cái cuối cùng. Vậy là tụi mình đã hoàn thành xong món bánh xếp hình tam giác rồi nè các bạn. Quá trời thơm luôn rồi chị Hảo ơi. Để em hái thêm về cái bông trang trí cho nó đẹp. Rồi đi đi Rồi Phương. đem đi dẹp cái bếp cho. Bánh chín rồi nè tụi bay ơi. Quá trời thơm luôn rồi. Bỗng thơm được. Đội mình đã chuẩn bị thêm một chén mật ong. Bây giờ mình sẽ quét lên rồi đem đi nướng nữa là hoàn thành nha. Em làm cho anh Hùng. Rồi em. Đó. Quét đi. Bánh mới ra lò nóng hổi vừa thở vang đi. Vậy là team mình đã hoàn thành cái món bánh. Bánh gì mày? Mày hỏi tao hỏi ai? Bánh này Ngọc Sơn nghĩ ra. Mày hỏi nó đi. Bánh này bánh gì anh Ngọc? Cái bánh này tình cờ anh thấy trên mạng người ta làm dễ quá cho nên mới làm theo. Chứ còn cái tên thì tao đâu có biết. Bong bóng. Cái gì? Ý tao á là cái bánh này hình dáng nó giống cái bong bóng. Chứ ai nói mày đâu. Mày nhọt cái gì? Tao á là chơi thẳng tới nha mày. Rồi cần nói. Tao cũng biết mày chơi thẳng rồi. Chốt lại, cái bánh này tên là bánh mì bong bóng. Có ý kiến gì không? Ê này được nè. Ok mày. Quyết định vậy đi. Quá hay. Nguyên liệu đầy đủ rồi phải không mấy đứa? Đủ rồi anh nhớ ơi. Để làm món cơm nắm chiên giòn, nguyên liệu không thiếu đó chính là cơm, bột chiên xù và bột mì. Ngoài ra còn có lòng biển sấy với lại phô mai. Cuối cùng là muối, dầu mè và cục thịt mình mới mua ngoài chợ này các bạn. Bước đầu tiên mình sẽ trộn cơm với dầu mè và muối. Ừ. Rồi để vô đi nháo. Để anh chế dầu mè vô. Ê Thanh, mày đi lấy bộ nấu ăn mini đi. Lát nữa mình cuộn cơm rồi chiên. Tao lấy cho. Ủa, còn miếng thịt này mình làm gì với nó giờ Dương? Cái miếng thịt này hả? Anh lấy chày giả cho nó mềm ra, chút xíu nữa ướp gia vị nó mới ngon. À, để anh lo cho. Ủa, sao anh không làm ở đây mình đi đâu vậy? Miễn sao xíu anh đem miếng thịt ngon lành ra cho em làm là được rồi. Gì ngao?
để anh chạy ra chợ mua cục thịt mới. Cái gì vậy anh Ngao? Không có gì đâu, làm tiếp đi. Mày biết vụ gì không Dương? Ai mà biết, thôi lo làm đi. Trong lúc anh Ngáo đi mua thịt thì mình sẽ cắt con biển ra nha. Để tao cắt phô mai cho, đợi anh Ngáo đem thịt về rồi cuốn lại. Ok. Anh mua thịt về rồi nè, mấy đứa chuẩn bị xong chưa, đừng mình cuốn luôn. Cái thịt nó chín chưa mà anh đòi làm? Anh mua thịt xong khói mà, nó chín sẵn rồi em ơi, đừng có lo. Giờ mình đeo bao tay vô làm nhanh đi rồi chiên nè. Ừ. Để vô anh Ngáo ơi. Đầu tiên mình sẽ để một lớp cơm ở dưới. Tiếp theo là một lát thịt và một lát phô mai. Và cuộn nó lại. Để miếng thịt vô anh Ngáo ơi. Đây. Rồi để phô mai vô đây. Rồi. Để tiếp em anh Ngáo. Để xuống đi. Rồi đó. Anh thấy mình cuộn nãy giờ là đủ rồi đó. Vũ Thanh, em chế bột ra đi, để mình lăn rồi chiên nè. Ok anh. Sẵn mày ghim điện cho cái bếp nóng trước đi. Giờ mình sẽ nhúng vào bột mì cho nó đều trước nè. Rồi bỏ vào bột chiên xù. Rồi để lên chảo chiên nè. Chở bánh cho đều nha anh Ngáo. Ok em. Công nhận làm mấy cái bánh nhỏ nhỏ mà sử dụng cái bộ nấu ăn mini tiện dụng thì các bạn ơi. Các bạn thấy bộ này nó nhỏ nhỏ vậy thôi chứ ra nhiều chức năng lắm á. Các bạn nào thích thì mua về trải nghiệm nha, miễn phí ship luôn. Anh Ngáo ơi, bánh chín này kìa, gấp ra đi. Ừ. Rồi để vô Đưa dễ đi Vũ nè. Thanh. Đây nè. Wow, nhìn nó vàng đẹp quá Nhanh kìa. lên Ngáo. Quả thơm luôn. 4 giờ chiều rồi mấy đứa ơi. Ủa chưa xong nữa hả? Chưa gần xong rồi anh ơi. Chấm điểm đưa em nè anh ơi. Rồi em đầu tiên hay vậy? Dạ, em đầu tiên nè. Đó. Bước ra ngoài đây. Bánh chuối ngon lắm. Ủa gì bánh chuối anh? Bánh xếp Tam Giác. Đúng rồi. Đúng rồi, bánh xếp á. Trời đất ơi, sao mà nó đen thui, đen còn hơn cái da của con Phương nữa. Lúc mới chiên á thì nó vàng đẹp dữ lắm. Mà em cũng không biết sao để ra ngoài hồi cho nó ngã nào với anh. Thật ra coi nó đen nè các bạn. Nhìn cái bánh không thèm luôn. Rồi. Điểm hình thức là thấy không đẹp là trừ 1 điểm rồi nè. Đúng rồi. Rồi thấy luôn cái chén nước chấm. Để làm sao đâu mà rau rác nó rớt vô giữa như vậy. Đâu em trang trí mà anh. Thôi trừ 1 điểm nữa. Này này. Cái gu thẩm mỹ kỳ cục. Cắn thử một cái nha. Thử đi anh, ngon lắm. Ăn vô không biết chết nữa. Trời ơi. Rồi, ngon mà anh, ngon mà anh. Quá tuyệt vời luôn. Rồi. Nhìn cái mặt là biết ngon rồi. Rồi. Cái nhân nó hôi gình không nổi. Trừ 1 điểm nữa. 7 điểm. Anh ơi, cộng 1 điểm nữa anh, cộng 1 điểm nữa làm xong đầu tiên á. Rồi 8 điểm. Thôi em ơi. Đây, bánh này bánh gì ạ? Dạ bánh mì bong bóng. Bánh mì bong bóng. Nghe cái bánh mì bong bóng có cảm giác như là mình cầm cái bánh mình để vô họng cái nó sẽ tan giống như bong bóng đúng không? Anh tan liền. Anh gì anh? Gì vậy? Mật ong. Mật ong hả? Dạ. Rồi tan trong miệng rồi đó. Rồi tan rồi, tan rồi. Quá ngon. Tan con khỉ nó cứng như cục đá vậy đó. Trời ơi, nó cứng quá đi. Trừ điểm anh, trừ điểm. 1 điểm. Điểm ơi. Trừ 1 điểm bánh cứng. Cái thứ hai á là trang trí quá đơn giản, nhìn nó không có bắt mắt. Em phải trang trí sao á, cái đồ ăn của mình nó phải rất là đẹp thì nó mới kích thích được cái vị giác của mình đúng không? Cứng mà. 8 điểm, 8 điểm. Vô em ơi. Cơm nắm chiên giòn. Cơm nắm chiên giòn nhìn vô là thấy chưa, hết trừ 1 điểm hình thức rồi. Nhìn nè. Ôi, Cái gớm không? bộ đó giờ anh chưa nghe câu tốt gỗ hơn tốt nước sơn hả? Nhìn bên ngoài nó xấu vậy thôi, chứ ăn vô là ngon dữ lắm nha anh. Rồi đúng rồi đó, ăn thử đây. Ăn đi anh. Không có chấm nữa hả? Dạ không. Rồi ăn là phải bóc vậy luôn ha. Dạ đúng rồi. Trừ 1 điểm. Trừ điểm anh ơi. Trừ là còn 8 điểm không? Ôi đó. Sao anh, sao anh, sao? Ngon. Ngon thiệt nha. Cộng điểm cho đội em đi anh. Không có cộng, 8 điểm là 8 điểm. Như vậy là 3 đội bằng nhau luôn hả anh? Đội này mấy điểm? 8 điểm. Đội 8 này điểm luôn. 8 điểm. Đội này 8 luôn hả? luôn. Rồi 3 đội bằng nhau. Quên nữa, cuối tháng này cứ mỗi thành viên nói với anh cộng thêm 500.000 tiền lương vô nha. Cũng khá là lâu rồi.
thì mới có một cái lần ẩm thực mà cả ba đội ngang tài ngang sức nhau như gì nha các bạn. Rồi bây giờ thì các bạn mà thích cái series ẩm thực á, đừng quên làm gì Tiểu Phương. Vậy bấm vào đăng ký, like, chuông, ủng hộ team mình. Rồi hẹn gặp các bạn ở clip ẩm thực tiếp theo nha. Đó, mình sẽ té kiểu như vậy. Ba, 2, 1 và Duyên. Anh em tấn công. Mày thử nha. Rồi tập trung nè. 3, 2, 1, yes. Là nó mới qua đá cái chân mới qua. Rồi lại. 3, 2, 1, yes. Cái cú té vừa gọi vô ý đập cái đầu gối xuống dưới đất. Thì chấn